Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, như các bạn đã biết, Hoắc Vũ Hạo là một người vô cùng tài năng và sở hữu vũ hồn cùng hồn hoàn và hồn kỹ vô cùng bá đạo. Thậm chí, nếu xét về hồn hoàn và hồn cốt cùng hồn kỹ, anh ta còn bá đạo hơn Đường Tam, nhân vật chính trong phần 1 rất nhiều. Và ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem vũ hồn thứ hai của Hoắc Vũ Hạo bá đạo như thế nào các bạn nhé. Đầu tiên, chúng ta đều biết Hoắc Vũ Hạo sở hữu 3 vũ hồn, thứ nhất là Linh Mâu, thứ hai là Băng Đế Thích Hoàng Hạt và thứ ba là Tử Linh Thánh Pháp Thần. Thế nhưng có lẽ vũ hồn thứ hai của Hoắc Vũ Hạo mới là kinh khủng nhất, và nói đến vũ hồn thứ hai, Vũ Hạo có lẽ phải cảm ơn Thiên Mộng Băng Tằm đã mang đến cho cậu ấy sau khi trở thành hồn hoàn. Không những vậy, chính Thiên Mộng Băng Tằm mới là người đã trợ giúp Hoắc Vũ Hạo có được hồn hoàn đầu tiên cho vũ hồn thứ hai, có tu vi lên tới gần 40 vạn năm. Qua đó, giúp Hoắc Vũ Hạo chân chính có vũ hồn thứ hai là Băng Đế Thích Hoàng Hạt. Có thể nói, với vũ hồn thứ hai này, sau khi có được hồn hoàn đầu tiên, Hoắc Vũ Hạo đã sở hữu cho mình thứ vũ khí tối thượng và phòng ngự vững chắc với hai hồn kỹ cực kỳ mạnh mẽ. Hồn kỹ đầu tiên chính là Băng Đế Chi Ngao, hồn kỹ thứ hai có tên Băng Hoàng Hộ Thể. Tiếp đến, sang tới hồn hoàn thứ hai, lại một lần nữa, nhờ sự trợ giúp đắc lực của Thiên Mộng Băng Tằm, Hoắc Vũ Hạo đã có được hồn hoàn thứ hai cho vũ hồn Cực Hạn Chi Băng, có tu vi lên tới 70 vạn năm, đó chính là hồn hoàn tới từ Tuyết Đế hay Băng Thiên Tuyết Nữ. Có thể nói, cũng nhờ có Tuyết Đế làm hồn hoàn, vũ hồn Băng Đế Thích Hoàng Hạt giờ đây thuộc tính đã hòa trộn giữa băng và tuyết, tạo nên một thuộc tính băng hàn đỉnh cao nhất Đấu La Đại Lục. Và tất nhiên, với cái hồn hoàn này, Hoắc Vũ Hạo cũng có hai hồn kỹ. Hồn kỹ thứ nhất chính là Băng Tuyết Hàn Thiên Vũ, hồn kỹ thứ hai có tên là Tuyết Vũ Cực Băng Vực. Cả hai hồn kỹ này sau khi sử dụng, nó liền có thể đóng băng đối thủ. Thế nhưng vẫn chưa hết, khác với Băng Đế Thích Hoàng Hạt, hồn hoàn của Tuyết Đế lại không có màu đỏ. Thay vào đó, hồn thú 70 vạn năm Tuyết Đế lại mang tới cho Hoắc Vũ Hạo thêm 4 cái hồn hoàn có màu cam. Bởi vậy, 3 cái hồn hoàn sau đó gồm 3, 4 và 5 Hoắc Vũ Hạo đều có cho mình hồn hoàn 70 vạn năm và mỗi hồn hoàn đều có hai cái hồn kỹ vô cùng cường đại. Quả thực, lần hấp thu này đối với Hoắc Vũ Hạo có quá nhiều chỗ tốt đúng không các bạn? Và tiếp theo, sang tới hồn hoàn thứ 6, Hoắc Vũ Hạo có được nó từ Bát Giác Huyền Băng Thảo, có niên hạn tu vi 10 vạn năm. Với hồn hoàn này, nó không có hồn kỹ mà chỉ tăng phúc cho võ hồn, giúp sức mạnh cùng phạm vi của thuộc tính băng của Hoắc Vũ Hạo được gia tăng. Kế tiếp, ở hồn hoàn thứ 7, Hoắc Vũ Hạo cũng có được nó khi hấp thu Bát Giác Huyền Băng Thảo, có niên hạn tu vi 10 vạn năm. Chỉ khác là lần này, hồn hoàn này chính là vũ hồn chân thân của Hoắc Vũ Hạo, giúp anh ấy có được hồn kỹ thứ nhất là Băng Đế chân thân và hồn kỹ thứ hai gia tăng khả năng hấp thu thiên địa nguyên lực. Có thể nói, ở điểm này, vũ hồn chân thân này của Hoắc Vũ Hạo khá giống với Lam Ngân Thảo của Đường Tam rồi đúng không nào các bạn? Tiếp theo, sang đến hồn hoàn thứ 8, Hoắc Vũ Hạo có được nó từ một con băng hùng vương có tu vi 30 vạn năm. Nhắc đến hồn hoàn này, tất nhiên với tu vi 30 vạn năm, nó cũng sản sinh ra hai hồn kỹ. Hồn kỹ thứ nhất là Bạo Phong Tuyết, hồn kỹ thứ hai có tên là Băng Chi Lưu Tinh. Cả hai hồn kỹ này đều có thuộc tính công kích vô cùng cường đại. Cuối cùng, hồn hoàn thứ 9 của Hoắc Vũ Hạo là đặc biệt nhất. Hồn hoàn này nó đến từ 4 đại hồn linh thuộc tính băng đầy mạnh mẽ. Về màu sắc của hồn hoàn, nó có màu đỏ, thế nhưng điều đặc biệt nhất chính là uy lực của hai hồn kỹ mà nó mang lại. Đầu tiên, với hồn kỹ thứ nhất, nó có tên Băng Tuyết Nữ Thần Đích Khí Tức, một khi thi triển, nó đã mang theo uy lực của thần khí. Tiếp theo, đến hồn kỹ thứ hai, nó có tên là Trung Cực Năng Lực, độ không tuyệt đối. Với hồn kỹ này, nó khiến cho vũ hồn đạt đến đỉnh điểm của giới hạn thấp nhất, đó chính là nhiệt độ âm 273 độ C, phản xạ lại được mọi hình thái năng lượng dưới tấm kính chiết xạ. Có thể nói, đây mới là thứ vũ khí đáng sợ và kinh khủng nhất của Hoắc Vũ Hạo, cho dù gặp đối thủ cường đại như thế nào. Thế nhưng, đối đầu với nhiệt độ âm đến tận cùng, tất cả đều phải chịu giá lạnh. Cuối cùng, tổng hợp lại, với độ phối trí hồn hoàn gồm 1 đỏ 4 cam và 4 đỏ, Hoắc Vũ Hạo đã vượt trội hơn tất cả rồi đúng không các bạn? Ngay cả một vị thần, nếu như nhìn thấy những hồn hoàn của Hoắc Vũ Hạo, họ cũng phải ghen tị vài phần. Và dưới đây là thông tin về hồn hoàn cùng hồn kỹ trên võ hồn thứ hai của Vũ Hạo. Các bạn thấy nhân vật này như thế nào? Để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.